Xin chào các bác, trở lại với Điện tử Tám Hoa, địa chỉ trung tâm thị trấn xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, Hải Dương. Vâng, với một video buổi chiều nay, em xin giới thiệu và quảng bá đến các bác một dòng loa, một cặp loa Mỹ bãi xịn JBL, mã của sản phẩm là MR905. Nó sở hữu một bát 40, một kèn bát từ 18 quay 76, màng giấy gân vải. Và đây là cặp loa bãi Mỹ với trọng lượng của loa là 27,5 kg một thùng các bác. Và với cái chiều cao mà em đặt, các bác đang quan sát này, em đặt cái chiều này là cái chiều mà không phải là nhà thiết kế người ta để loa, mà đây là một cặp loa lời người Mỹ sử dụng vào những cái sân khấu, họ để cái chiều chữ JB là họ để ngang xuống, họ để nằm xuống các bác nhé. Đó, đây là hai cái quai sách này, nó ở bên trên trên lóc. Nhưng mà em thì em để cái chiều này thì chúng ta có thể, các bác có thể mua về, các bác để cái chiều như em đang trưng bày cái này cũng ok, bởi vì hai cái rắc, cái lối logic là nó nằm ở bên dưới các bác nhé. Đó, và với cái chiều cao của loa là 66, qua cái chiều cao này nhé, em đang đặt nhé là 66 này. Đó, em đo là 66. Và cái chiều sâu là 40. Đó, chiều sâu là 40. Và cái chiều ngang của loa này là 48. Đó, 5 góc cạnh, 5 góc cạnh được lệm những cái góc bằng cái đai sắt các bác nhé, đai sắt này. Đó, đai sắt cực kỳ chắc chắn để chống bẹp những cái góc của thùng loa, vỏ gỗ, thùng gỗ vỏ bọc da các bác. Đó, một góc này, hai góc này, ba góc này, bốn góc này, năm góc này, thùng gỗ bọc vỏ da các bác nhé, hàng chất của Mỹ MR905. Đây là một cái mẫu loa mà sản xuất để lấy lời. Vâng, em bao zin xịn tuyệt đối một cặp loa MR905 JBL cho các bác. Và giá của cặp loa này là 19,2 triệu các bác nhá. Mà các bác nào có nhu cầu, có cái điều kiện để sở hữu một cặp loa chất lượng của người Mỹ. Cặp loa này các bác nghe nhạc hát karaoke thì quá đỉnh, quá ok luôn, với dòng JB nó vượt trội với những dòng loa khác, với cái giá thành của nó thì cũng không phải là rẻ tiền. JB là bao zin xịn cho các bác với cặp loa MR905 thì còn tương đối là đẹp các bác nhé. Đó, với dòng JBL độ nhạy nó rất là cao các bạn, nghe nó rất là chi tiết với những cái bản nhạc, với những cái lời ca của các bác hát mà nó rất chi tiết. Đó là dòng JBL bằng 19,2 triệu. Các bác có nhu cầu sở hữu xin hãy liên hệ cho trung tâm theo hai số máy 0974637646 và 0918249265. Trung tâm giao hàng toàn quốc. Còn em chỉ ghép với một chiếc đẩy công suất 24 sò có bù áp PVK 650, rất là hay. Và một chiếc vang đó là vang Kitsantech
làm gờ đi ô. Em đưa công suất lên một chút nhé, và lát nữa em sẽ KK cho các bác nghe qua xem là cái cặp loa để JBL của các bác nó chất như thế nào. Cặp này mà các bác nghe nhạc karaoke thì quá đỉnh. Ok, sau này bây giờ em sẽ ca kê cho các bác nghe nhé. Rồi, em hát với một chiếc mic dây Sufu. Đó. Quá hay các bác ạ, với cặp loa JBL. Được các bác nào sở hữu cặp loa này thì quá đỉnh. Và sau đây em sẽ ca thử một đoạn các bác nhé. Trời mây trắng bay lá vàng thưa thớt quá, phải chắc lá về rừng mùa thu đi cùng nàng. Mùa thu ra biển cả theo dòng nước mây mông, mùa thu vàng hoa khúc chỉ còn anh và em, chỉ còn anh và em là của mùa thu, chỉ còn anh và em. Tình tình xa như hàng cây đã yên mùa bão gió, tình ta như dòng sông đã yên ngày tháng nhủ, thời gian như ngọn gió buồn đi cùng tháng năm, tuổi theo mùa đi mãi. Còn anh và em, chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại. Kia báo người yêu mới đi qua vùng heo may, chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại. Chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại. Các bác đang nghe một ca khúc thơ tình cuối mùa thu qua chất âm của một cặp loa JBL, mã của sản phẩm là MR905, hàng bãi sim của Mỹ có giá 19.2 triệu. Các bác có nhu cầu xin liên hệ cho trung tâm. Cuối trời mây trắng bay lá vàng thưa thớt quá, phải chắc chắn lá về rừng mùa thu đi cùng nàng. Mùa thu ra biển cả theo dòng nước mênh mông, mùa thu vàng hoa cúc chỉ còn anh và em, chỉ còn anh và em là của mùa thu, chỉ còn anh và tình ta như hàng cây đã yên mùa bão gió, tình ta như dòng sông đã yên ngày tháng nhủ, thời gian như ngọn gió mùa đi cùng tháng năm, tuổi theo mùa đi mãi. Chỉ còn anh và em, chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại. Báo người yêu mới đi qua vùng heo may, chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại. Chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại.
qua vùng éo may, chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại. Chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại.